các bạn có thể xem nè. Wow, nó tuyệt vời. Vậy mới nói đừng nhìn bề ngoài hiền lành mà xem nhẹ nha, bên trong thực sự rất là dữ dội luôn. Hi, all my friend, welcome to Unbox and Review the Transformer Show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến show Unbox Review Transformer của mình ngày hôm nay nha. Và hôm nay sẽ là một số cực kỳ đặc biệt luôn. Trước mặt mình đây là em Bumblebee DOX. Bên đây là cái bản thường đã phát hành ha. Các bạn có thể đã thấy qua cái bản này rồi, rất là thân thuộc với anh em luôn. Và bên này là cái bản DOX Gold Edition Limited, 200 bản phát hành trên toàn thế giới. Và mình thật sự rất là may mắn để sở hữu được em nó và review cho các bạn xem nha. Trước khi vào review mình sẽ đánh giá sớm một chút xíu cái hộp ha. Cái hộp này thì có lẽ là không cần phải đánh giá quá nhiều rồi. Mình vẫn có một cái cửa sổ như thế này để nhìn trước ha. Rồi, phía sau cũng có một số thông tin của hãng và in logo Autobot cực kỳ sắc nét luôn. Rồi, đây là cái hộp Gold Edition, nên là cái bề mặt các bạn xem nhé. Wow, nó in cái giấy láng và cái màu là mình thấy nó gold luôn, các bạn thấy bắt sáng không? Cực kỳ đẹp luôn. Và cũng có cái cửa sổ mình có thể mở ra và mình xem trước luôn. Đây tất cả các thành phần ha, các bạn thấy màu lóng lánh của vàng lấp lánh chưa? Rồi, phía sau cũng có một cái logo của Autobot, nhưng mà cái này là đã được mạ cái phần màu kim loại lên nè, các bạn nhìn nè, nó sẽ ánh hơn ha. Rồi, phía dưới một số thông tin của hãng cũng có một cái tem rất là bắt sáng ở đây, rất là đẹp. Rồi, các bạn như vậy, bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần Xbox hai em một lúc luôn nha. Let's go. Wow, đây là MB DOX đã được xuất hiện KO bởi 5U nha các bạn. Wow. Rồi đi ngay vào nhân vật chính luôn. Wow, quá là đẹp. Ôi, con mắt cực kỳ có hồn luôn các bạn. Cái gì thế này, giáp chưa gì hết rớt rồi. Có vẻ là mình bị nhân phẩm rồi. Cái giáp này nó bị rớt ra rồi các bạn. Đây là sẽ có một số cái bàn tay nè. Đó, các bạn xem nha. Rồi mình sẽ có một cái mặt nạ thay thế nè. Cái đầu có mặt nạ nhé. Rồi phần tay súng nè. Rồi ở đây là các cái phần cánh cửa xe nè. Mình sẽ gắn vào sau lưng đó. Rồi như thường lệ lúc nào mình cũng có một cái tờ giấy như thế này của Twizzero nha. Một tờ giấy hướng dẫn nè. In rất là sắc nét các cái bước ha. Đây như thường lệ của dòng DOX, lúc nào mình cũng có một cái phần base đi kèm như thế này ha. Đó, các bạn xem nha. Và cái phần hỗ trợ bay đây. Rồi vậy là xong. Bây giờ tiếp theo mình sẽ unbox MB Gold nha. Let's go. Wow. Rồi đi ngay vào nhân vật chính luôn. Quá là đẹp luôn các bạn. Wow, cái màu nó bắt sáng cực kỳ đã luôn nha. Wow, cái này nó không phải là cái màu vàng đậm quá đậm đâu, nó vừa thôi và nó bắt sáng rất là đẹp luôn. Wow, tuyệt vời. Đây cũng tương tự như MB kia thì mình cũng có cái phần tay súng nè các bạn. Rồi cũng có cái phần các cái bàn tay như thế này ha. Và cái phần đầu nè. Phần kính xe phía sau đây. Các bạn xem nè, nó mạ lên rất là đẹp luôn. Rồi cuối cùng để mình xem thử cái base nó có mạ không nha. Cái base này mạ thì mới đẹp nè. Rất tiếc ở đây các bạn xem nhé. Nó cũng bình thường thôi, nó y chang kia nên mình sẽ không có bóc ra ha. Rồi, vừa rồi thì mình đã unbox xong Bumblebee DOX cả hai phiên bản. Tất cả những part có trong box thì mình để lên trên bàn ha. Mình có nhân vật chính ở đây ha. Một cái bay như thế này, hai cái hỗ trợ bay. Rồi, mình sẽ có hai cái phần kính xe nó bung ra nè. Rồi, tương tự cũng có hai cái phần kính nó gặp lại nè. Hai cái phần đầu của mặt nạ chiến đấu nè. Và hai cặp tay. Cơ bản là như vậy thôi nha các bạn. Với những mô hình này thì có hơi khác biệt một chút xíu. Bình thường mình sẽ review hết tất cả các phần chính rồi mới đi vào các phần phụ kiện. Tuy nhiên những cái phụ kiện này khi thay vào nó sẽ thay đổi cái hình dạng của em này. Nên trong video này khi review tới đâu mình sẽ thay phụ kiện vào tới đó để review cho các bạn xem, để đỡ phải lặp lại nhé các bạn. Trước khi vào review thì mình sẽ nói một chút xíu về Bumblebee nhé. Phải nói Bumblebee là một nhân vật vượt thoát khỏi thế giới Transformer và được biết đến nhiều nhất. Thậm chí có những người không biết về Transformer cũng biết về Bumblebee luôn các bạn. Từ các phiên bản hoạt hình đến movie, vì tính cách dễ thương và hình dáng khá là cute nên rất là dễ dàng có cảm tình với nhiều fan hâm mộ ha. Và thực sự Bumblebee rất xứng đáng có một phần phim riêng và đã cực kỳ thành công vào năm 2018. Với kịch bản có chiều sâu và tạo hình nhân vật phát triển từ hoạt hình, riêng Bumblebee được ưu ái tạo hình khác biệt. Có lẽ đây là một trong những tạo hình mà chiếm được khá là nhiều sự yêu thích từ người hâm mộ luôn các bạn.
Và tất cả những phiên bản thay đổi màu của 3Zero đều có một ý nghĩa nhất định ngoài việc tăng doanh số nha các bạn. Ví dụ như phiên bản Blitzwing DX màu tím nâu đã kỷ niệm về việc Hasbro mua bản quyền Blitzwing vào thập niên 80 và sơn lại màu tím nâu từ màu xanh và xanh lam lục nha. Mình có nói về cái chi tiết này trong video so sánh X01 và ZV02, các bạn có thể xem lại, mình để ở trên này nhé. Tương tự như vậy, phiên bản Bumblebee DX Gold Edition này cũng được làm để kỷ niệm cho phiên bản thập niên 80, bao gồm Bumblebee và cặp song sinh Dry Rover Uja. Chỉ là được phát hành vào Nhật Bản vào những năm 1980 thôi, và có rất là nhiều phiên bản B-Gold được phát hành sau này. Và trong những phiên bản đó hay thấy nhất là S19, S20 là Retro Rock và Retro Pop nha, cũng là một trong những cái bản kỷ niệm của Bumblebee Gold, và đây là một trong những phiên bản kỷ niệm như vậy nha các bạn. Và trong video lần này mình sẽ review chi tiết phiên bản Bumblebee DX Gold Edition và cũng sẽ nói thêm về phiên bản ra mắt trước đó bên cạnh mình đây ha. Và các bạn nhớ nha, đây không phải là video so sánh, đây là video xem cho sướng nha các bạn. Còn chờ gì nữa, let's go! Đầu tiên về phần tổng thể nha các bạn. Về tổng thể như các bạn đã biết, 3Zero làm Transformer cũng như Hot Toys làm action figure, tập trung hoàn toàn vào nhân vật sao cho sát phim nhất có thể. Ở phiên bản DX Gold Edition về tạo hình không khác gì so với phiên bản DX nha. Tuy nhiên về mặt được sơn bóng màu gold kim loại và không làm battle damage. Với chiều cao tầm 20cm luôn hợp tỷ lệ với những sản phẩm trong dòng DX và một số sản phẩm của các hãng bên thứ ba nha. Có lẽ về tỷ lệ của phiên bản MB DX này là quá quen thuộc rồi nên mình sẽ không so sánh nữa nha. Về cảm giác cầm nắm ban đầu thì là một cảm giác cực kỳ tuyệt vời luôn các bạn. Rất chắc chắn và liền khối nha. Đầm tay so với một thân hình không là quá lớn luôn. Điều thú vị nhất có lẽ cho mình một cảm giác rất là cao cấp. Cầm trên tay nó thấy nó đáng tiền, quá là đáng tiền luôn các bạn ơi. Về chất liệu bề mặt nhựa bao gồm nhựa được sơn phủ rất tinh xảo và rất mịn màng bóng bẩy nha các bạn. Kết hợp với một số vị trí kim loại được làm battle damage tạo hiệu ứng thị giác rất là tốt. Ở phiên bản DX Gold Edition này thì phần sơn kim loại và màu sắc dường như là tương đồng luôn các bạn. Và chỉ khác là cái bản DX bên này nè là cái màu vàng được sơn battle damage theo phim và là nhựa mờ thôi nha. Tiếp theo là về phần đầu, thiết kế rất sát phim, tất nhiên là với phiên bản DX thì màu sắc chuẩn theo phim hơn nha các bạn. Tỷ lệ thiết kế rất là tốt, chi tiết rất sắc sảo. Các bạn có thể thấy những chi tiết nhỏ rất là nhỏ trên cánh mũi này, kết hợp với những chi tiết xung quanh vành mắt, nó rất là đẹp luôn. Bên dưới vành mắt có chi tiết cắt và nhấn lõm rất là nhỏ nhưng cho thấy sự chăm chút trong tạo hình. Ngoài ra phần đặc biệt nhất vẫn là đôi mắt. Nhìn kỹ vào bên trong thì phần chói đèn được tạo những vân hướng về phần bên trong nè, và điều này giúp cho con mắt nó rất là có hộp và bám sát phim nha. Trên đỉnh đầu có hai phần anten như hai cái râu con ong có thể mở lên được nha các bạn, và để lộ chi tiết máy rất là đẹp, được sơn màu đồng rất là nhỏ kết hợp với những chi tiết sau đầu tạo nên phần phía sau nó có một cái hiệu ứng thị giác rất là tốt, các bạn có thể xem ở vị trí trong này ha. Tiếp theo là về khớp đầu, thì khớp đầu này là sự tổ hợp của hai khớp còng nha các bạn. Đầu tiên là khớp bên dưới cổ nè, nó sẽ giúp cả cái phần này mình lắc được khá là nhiều hướng ha, đa hướng luôn các bạn. Và tiếp tục là cái khớp cầu ở phía trên cái phần đầu nối vào cái phần cổ nè, thì cái khớp đầu này giúp cái đầu xoay được 360 độ ha và lắc rất nhiều hướng. Và một cái điều đặc biệt mình rất là thích thì các bạn xem nhé, nhờ sự kết hợp của hai cái khớp đó mà cái đầu cuối rất là sát, và thường mình luôn đánh giá cao những mô hình có phần cuối sát như vậy vì nó sẽ tạo nên cái thần thái tốt hơn ha, và hai khớp này nó rất là chắc chắn và mượt mà nha. Tiếp theo là về phần thân, thì phần thân thiết kế bám rất là sát phim luôn. Nhìn vào phần phía trước rất dễ dàng nhìn ra đây là chiếc xe của Volkswagen Beetle. Cơ bản thiết kế là mình liên tưởng đến chiếc xe rất là rõ ràng luôn các bạn. Phần đầu xe được thiết kế thành giáp ngực nổi khối nên nhìn khá là lực ha. Phần kính xe được làm rất là chi tiết, nhìn vào có thể thấy được độ sâu và chi tiết này bên trong nè. Hơi tiếc một chút xíu là phần này không có LED nha, nhưng nói một cách công bằng thì chỉ ở dạng xe bi mới dùng đến phần đèn này ha, còn dạng boss thì chỉ dùng LED max thôi. Một số mô hình Transform được thì phần này đều có LED để quay dạng xe nó sẽ đẹp hơn nha các bạn. Phía trên phần ngực tiếp nối cổ là các chi tiết được làm rất sắc nét và tinh xảo, các bạn để ý ở trên đây nhìn xuống nè. Một cái sự hợp lý về cơ khí và bám sát phim ha, màu sơn kim loại cực kỳ chân thật luôn. Phần eo thiết kế rất là hài hòa, các chi tiết máy làm rất là sâu bên trong ha. Các bạn có thể thấy được cái chi tiết máy nó ẩn bên trong này rất là tốt luôn. Từng cái cây piston, từng cái dây Kuro họ cũng thể hiện cực kỳ tốt luôn. Vì không phải Transform và thực sự làm có tâm nên nhìn vào mô hình ở những góc chết á, nó cũng không hề thấy trống trải nha các bạn. Các bạn có thể thấy những cái vị trí ở phía bên trong này nè, cái vị trí sâu bên trong ngực vẫn có thể thấy cái chi tiết máy đầy đủ. Đây là điều mình đánh giá cực kỳ cao cho mô hình này nha. Phần sau lưng được thiết kế mô phỏng như một cái cột sống lưng bằng máy nha các bạn. Cái chi tiết máy được lặp lại và xếp xéo đều hai bên kết nối với phần giáp ngực phía trước, tạo nên một sự thỏa mãn về thị giác cao độ ha. Ngoài ra cũng cho cảm giác cơ bắp rất là tốt. Đặc biệt nha, khi mình gập lưng tới phía trước nè, gập hết cái biên độ nha, thì chi tiết ẩn xuất hiện làm cho phần lưng này có một cái vẻ đẹp khó tả luôn. Các bạn có thể xem nè, wow, nó tuyệt vời. Vậy mới nói đừng nhìn bề ngoài hiền lành mà xem nhẹ nha, bên trong thực sự rất là dữ dội luôn. Và chúng ta có hai phần cánh cửa xe để thay thế ở hai bên. Ở dạng chiến đấu là Open Door Win ha, là cái đây ha các bạn. Và cái dạng thông thường là Folder Door Win đây, các bạn xem nè. Cái này thì dường như ám chỉ cho hai phần cánh của con ong. Chi tiết rất sắc sảo, các bạn có thể thấy được những chi tiết tay nắm cửa xe, những cái viền kính được làm rất là tinh xảo luôn. Và phần cửa kính này được làm cái nhựa
mờ hơi tối nên thấy rất là chân thật nha. Và cái này thì thay vào cũng rất là dễ dàng các bạn chỉ cần việc kéo này ra thôi nè. Đó, đây là cái dạng mà Foster Darwin này các bạn. Nó cụp cái cánh rồi nè ha, nhìn nó rất là cưng luôn ha. Hai phần bánh xe trên này có thể quay được nha các bạn. Và phần lớp xe này được đúc bằng cái cao su cứng ha. Và cái tạo cái vân chìm nên cho mình cái cảm giác rất là thật y như một cái bánh xe ngoài đời thật luôn. Phần thân bên dưới eo này nó có một cái khớp có thể xoay qua phải và xoay qua trái như thế này, các bạn xem nhé. Xoay qua phải, xoay qua trái như thế này ha. Khớp rất chắc chắn và mượt mà luôn. Biên độ tuy không quá nhiều do vướng giáp, tuy nhiên bên trên này xuất hiện một cái khớp mới đáng nói là các bạn. Một cái khớp giúp phần thân phía trên xoay qua trái hoặc xoay qua phải 135 độ rất là chắc chắn. Các bạn xem nè. Đó, đầu tiên là mình xoay phần bên dưới ha. Tiếp tục mình sẽ xoay cái phần bên trên như thế này qua 135 độ nè. Như thế này thì phần thân đã rất là linh hoạt rồi. Nó xoắn y như cơ thể con người ha, và xoắn hơn á. Tiếp theo cũng ngay vị trí này nó có một cái khớp giúp mô hình có thể nghiêng qua phải hoặc nghiêng qua trái như thế này nha các bạn. Các bạn xem nhé, nghiêng qua phải hoặc nghiêng qua trái như thế này ha. Và khi nghiêng thì để lỗ bên hông rất là đẹp luôn nha các bạn, có thể thấy được bên trong này ha. Và tiếp tục cũng tại vị trí này có một cái khớp giúp thân cúi tới 45 độ luôn và làm lộ chi tiết lưng rất là đẹp mà lúc nãy mình đã nói rồi các bạn. Đó, các bạn xem nhé. Và một điểm mình phải nói rất là đáng khen. Đây, cái đây mới đáng khen nha. Khi mà cúi người tới trước thì các bạn vẫn có thể vặn người qua như thế này. Các bạn thấy không? Mình cúi tới trước, sau đó mình sẽ vặn nè. Các bạn có thấy giống cái động tác tập thể dục buổi sáng mà mình đưa tay cúi xuống không? Thật sự rất là ít mô hình làm được cái điều này ha. Tiếp theo là về phần tay, thì phần cánh tay bên trái là cánh tay nguyên gốc nha các bạn. Có thể thấy chi tiết làm rất tốt và bám sát phim luôn. Mảnh giáp ở trên vai này nè, ôm lấy cái chi tiết ở giữa rất là tinh xảo. Các bạn có thể thấy từng lớp chi tiết nó xếp chồng lên nhau và nó có cái dây điện trong này luôn ha. Một điều mình rất thích là cái chi tiết nối tay và cái phần thân nè, phía bên trong này nè, nó có một cái khối hình trụ khá là lớn ha. Rất là nhiều cái chi tiết nhỏ như cái đầu đạn bám xung quanh trên này, và chi tiết này làm cho cái phần nách nó không bị rỗng nha các bạn. Nhìn vào nó rất là chân thật và sát phim. Các bạn có thể nhìn thấy ở dưới những cái góc chết này nè, nó làm đầy và nó không có tạo cho mình cảm giác đây là cái mô hình ha. Và thậm chí là cái chi tiết khớp ở ngay vị trí này nè cũng được cắt điệu thành chi tiết máy luôn. Tiếp theo là phần cánh tay bên dưới nè, thực sự làm rất là tốt. Phải nói mình rất là thích kiểu thiết kế chồng lớp bên trong và bên ngoài. Nó có những cái lớp siêu chi tiết bên trong và lớp giáp bên ngoài nó bọc lại. Các bạn có thể thấy từng lớp giáp vàng này phối hợp với những lớp giáp bạc được xếp khéo léo và có những khoảng hở so với phần lõi bên trong nha. Điều này nó tạo ra cái sự hút mắt rất là cao. Dù mình không mở giáp ra xem hết được cái chi tiết bên trong đó, nhưng mà nó tạo ra cảm giác đây là một cái chi tiết máy thật nha, không phải là cái mô hình. Về phần tay bên phải thì đây là cánh tay ở dạng chiến đấu nha các bạn, là cái Stinger Splatter. Mình sẽ thay vào ở đây nha. Các bạn chỉ cần cầm cái này lắc nhẹ nhàng ra, xoay thế này là nó sẽ tuột ra được ha, rất là nhẹ nhàng. Rồi sau đó mình sẽ lắp cái này vào đúng chiều, như thế này ha. Về cái phần tay này thì thực sự mình nói rất là đẹp và nó thiết kế hợp lý. Nó vẫn giữ lại được cái thiết kế của cái tay này ha, và nó tạo ra cái sự transform là biến đổi hình dạng. Nó thêm những chi tiết vào, nhìn vẫn gợi lại là cái tay cũ nhưng nó là thành cái dạng chiến đấu. Thì các bạn có thể thấy được ở đây 4 cái ngón tay của Bi nè, nó sẽ bám ở trên cái súng nè, từng ngón tay nó chỏ ra và nó bám ha. Và trên này cái phần giáp tay trên đây nè, đó, nó sẽ biến thành nó nhảy lên phía bên trên này. Còn chừa lại những cái phần máy nó lộ ra rất là đẹp. Có thể nói những cái chi tiết lục giác này nó đi từ trên xuống dưới và kết hợp với cái chi tiết máy, cái màu xám đậm bên dưới nè, các bạn có thể thấy được là thực sự nó rất là chi tiết và đẹp luôn. Và đặc biệt là cái phần đầu đạn nè, cái phần đầu đạn này nó không phải làm đồng màu nha. Các bạn có thể thấy được cái màu đồng và cái màu xám nó sơn cái màu đậm nha, và nó nhạt dần lên và nó đi cái màu đây, cái màu đồng này thực sự nó làm, thực sự mình nói là không phải là giả tạo nữa, nó giống y chang như đời thật luôn các bạn. Thực sự mình đánh giá rất là cao cho cái phần này. Có một điều mình rất là tiếc là cái này nó không có led. Nếu cái này nó có led thì thực sự nó đẹp hơn rất là nhiều luôn. Tiếp theo là về khớp tay nha các bạn. Thì cái hệ thống tay và vai này là sự kết hợp giữa khớp bản lề và một khớp gần như là khớp cầu ở vị trí trong này nè, giúp tay có thể lắc tới trước và lắc ra sau, và thậm chí là nhờ khớp cầu trong này nên cái tay này có thể xoay được rất là đa hướng luôn. Các bạn xem nè, nó cực kỳ linh hoạt ha. Và tiếp theo là hệ thống khớp này giúp cánh tay có thể xoay được 360 độ và rất là chắc chắn nha các bạn xem nè. Và khi xoay thì các bạn có thể thấy được cái chi tiết máy bên trong nó xoay theo luôn, và nó tạo một cái hiệu ứng thị giác rất là tốt. Về biên độ đưa tay lên, đầu tiên mình sẽ chỉnh giáp về vị trí thuận lợi nhất. Đầu tiên là giáp ngực ha, mình sẽ đẩy đầu qua một chút xíu là giáp ngực nè. Tiếp theo là mảnh giáp ở vai là một khớp bản lề, mình có thể trượt ra như thế này để tránh va chạm mạnh và dẫn đến gãy ha, và khai thác biên độ tối đa nha. Biên độ đưa tay lên có thể đưa được 135 độ nhờ khớp phụ. Đầu tiên nè, khớp phụ nè. Tiếp theo là cái khớp bản lề trên vai rất chắc chắn. Đây các bạn có thể thấy được cái tay đưa lên được 135 độ và giữ rất là tốt luôn.
Tiếp theo là một khớp giúp toàn bộ cánh tay có thể xoay được 360 độ và rất là chắc chắn nha các bạn. Và song song đó, ngay tại vị trí cùi chỏ nè cũng xuất hiện một cái khớp y chang như vậy, giúp cái phần tay dưới có thể xoay được 360 độ luôn. Điều này giúp cái tay linh hoạt hơn rất là nhiều ha. Cuối cùng là khớp cùi chỏ. Khớp cùi chỏ này là một cái khớp bản lề đôi, giúp tay có thể gập được 115 độ. Các bạn xem nhé, như thế này ha. Và vì cứng giáp nên không thể gập sâu hơn được, tuy nhiên gập như thế này là cũng là tương đối rồi nha các bạn. Bàn tay này là cái khớp cầu nha, mình có thể xoay được đa hướng luôn nha các bạn. Tuy nhiên biên độ có phần hơi hạn chế do cái phần cứng giáp nha, có lẽ được thiết kế giới hạn bởi biên độ giống như tay người và để đảm bảo về độ chắc chắn nha các bạn. Và chúng ta có hai bộ tay đi kèm. Bộ tay đầu tiên gắn trên đây là cái first hand nè, hai bộ còn lại lần lượt là relax hand và action hand. Để các bạn xem nhé. Rất tiếc là không có một cái bộ tay nào có thể full ngón. Thực sự cái dòng DioX mình luôn luôn rất là tiếc nuối về cái điều này, bàn tay không bao giờ full ngón. Và các bạn có thể thay vào rất là dễ dàng như thế này ha, chỉ cần cầm kéo ra như thế này thôi, đó là mình thay được vào. Ok, đây là cái bàn tay action hand nè, các bạn xem nha. Rất là đẹp và chi tiết luôn. Và trên này ha, các bạn để ý nha, cái này họ làm bằng cái nhựa dẻo nha, để tránh cái gãy nè. Tiếp theo là về phần chân, thì phần chân thiết kế với tỷ lệ rất là hài hòa và cân đối. Các mảnh giáp chân gợi nhớ về hình ảnh chiếc xe khi B-Train Phone qua nha. Có thể thấy phần má trong đuôi ở trong đây nè, với các chi tiết rất là sắc sảo luôn. Và mình rất là thích kiểu thiết kế bỏ ngỏ một phần giáp để lộ chi tiết bên trong, làm cho cái phần này nhìn rất thẩm mỹ và cơ khí nha các bạn. Tiếp theo là phần bên dưới nha các bạn, rất cơ bắp, cơ khí, rất hài hòa, to ra ở bàn chân tạo sự vững chãi hơn cho mô hình ha. Và các chi tiết này được làm ẩn bên trong cái lớp giáp ngoài rất tinh xảo, hợp lý và cơ khí. Các bạn có thể thấy được từng cái bánh răng, từng chi tiết nhỏ máy được phối hợp rất là tốt luôn. Từng lớp chi tiết xếp chồng lên nhau tạo độ sâu về thị giác. Thực sự 3Zero làm quá là có tâm luôn các bạn. Các bạn có thể thấy được, wow, rất là đẹp. Về biên độ đá ngang thì có thể đá lên được 45 độ nha các bạn, và khớp rất là chắc chắn luôn. Và đây là một điều mình thấy rất là tiếc, vì bị cứng giáp nên không thể đá ngang hơn được ha. Giá mà trên một cái khớp phụ ở đây nè, mình có thể trượt cái chân xuống thì lúc đó đá ngang sẽ được cao hơn nha. Về biên độ đá lên trước thì mình sẽ đá lên được tầm hơn 90 độ một chút xíu. Tuy nhiên khi các bạn lách cái chân ra như thế này, các bạn có thể đá lên được gần 170 độ. Và cái này là đá chân lên sát ngực nha các bạn. Tương tự như vậy, đá ra sau, wow, mình sẽ đá ra sau cho các bạn xem. Nó cũng lên được cao sát ra cái phía như thế này ha. Và cái khớp bên trong này chỉ là cái khớp lõi kim loại thôi, nhưng họ làm rất là tốt. Thực sự 3Zero chưa cần phải dùng đến những cái khớp đẩy. Cái này là khung xương kim loại rồi nên nó cực kỳ là chắc chắn luôn các bạn. Và bên trong phần chân ở vị trí trong này ha, cũng có một cái khớp có thể lắc toàn bộ bàn chân ra phía ngoài một chút xíu như thế này. Đó, các bạn xem nhé, lắc như thế này nè. Cái này thì nó sẽ giúp chân đá lên tốt hơn, không bị cấn, cũng như gia tăng cái biên độ khi bâu dáng nha. Tiếp theo là khớp đầu gối, thì khớp đầu gối này chỉ là một cái khớp bản lề đơn thôi, kết hợp với chi tiết chuyển động, biên độ tầm 110 độ nha các bạn. Các bạn xem nè, và khớp cực kỳ chắc chắn và tốt ha. Và điều đặc biệt là hệ thống khớp gối này là kết hợp với chi tiết piston chuyển động, tạo hiệu ứng thị giác cực kỳ tốt khi bẻ khớp và sự hợp lý về cơ khí. Các bạn có thể xem nè, phần này là một trong những phần mình thích nhất ở cái phần khớp luôn. Các bạn xem cái sự chuyển động của nó nhé, rất là đẹp và hợp lý ha. Khi mà cái này phần này trượt ra nè, nó lỗ chi tiết giáp, và phần này trượt xuống thì nó sẽ đẩy cái nắp lại nè, một cái kịch, nó rất là hay luôn. Tiếp theo là về khớp bàn chân, thì đầu tiên ở vị trí này có một cái phần giáp ha, mình sẽ bật lên như thế này. Và ở đây có một cái khớp bản lề rất chắc chắn, có thể đưa được bàn chân lên phía trước như thế này ha. Và ở mũi bàn chân cũng có một khớp để phần mũi chân đưa lên cao hơn được một chút xíu nữa. Và các bạn có thể thấy được khi đưa lên hết biên độ thì phần này vừa khít với phần bật giáp lên luôn các bạn. Và rất tiếc là không có một cái khớp nào giúp cái bàn chân có thể duỗi xuống ha. Cái này nếu mà cái chân này duỗi xuống được thì mình sẽ thấy nó tốt hơn nữa ha. Và tiếp tục bên trong này cũng có một cái khớp giúp bàn chân có thể xoay qua phải, xoay qua trái như thế này, và có thể lắc được như thế này ha, lắc qua phải, lắc qua trái như thế này. Và cái khớp nối trong này thực sự rất chắc chắn, mình phải dùng lực khá mình mới có thể bẻ được nha các bạn. Về phần chân như vậy thì mình đánh giá khá là linh hoạt ha. Vừa rồi là toàn bộ cái phần chi tiết và phần khớp. Toàn bộ phần khớp trên mô hình này không có một cái khớp nảy nào được chế tác dựa trên công nghệ khung xương kim loại, nên thực sự nó rất là chắc chắn luôn. Về phân bố kim loại thì mô hình này có khung xương kim loại rất chắc chắn, còn lại tất cả các phần giáp bên ngoài thì được làm bằng nhựa và phủ sơn tinh xảo nha các bạn. Tiếp theo là phần phụ kiện, thì những cái phụ kiện đi kèm theo mình đã nói trước rồi ha, chỉ còn là một cái bay như thế này thôi. Thì cái bay này là một cái bay truyền thống của DioX luôn các bạn. Cái chi tiết họ đúc khắc cũng rất là sắc nét ha. Và ở cái phiên bản Gold thì ở đây là cái chữ B, các bạn có thể thấy được là nó ánh cái màu gold nè. Còn cái phiên bản DioX thì nó sẽ để cái màu vàng cho mình ha. Thì ở đây mình cũng có một cái dụng cụ hỗ trợ bass. Đó, mình sẽ gắn vào đây, rất là đơn giản thôi.
Phía trên này cũng có một cái vị trí mình có thể kéo lên kéo xuống nhờ cái chốt chỗ này ha. Rồi bên đây thì mình sẽ kéo cái phần này ra và mình lắp như thế này. Đó, để mình đổi cái chiều. Ở MB thì ở phía sau này nè, các bạn để ý nha. Mình sẽ có một cái vị trí như thế này, mình sẽ gỡ ra. Đó, nó lộ ra một cái lỗ như thế này nè. Rồi, mình sẽ đẩy cái phần này vào. Thực sự rất là chắc chắn luôn. Thì các bạn có thể thấy được là MB đã đứng được trên bay rất là tốt luôn ha các bạn ha. Vừa rồi thì mình đã unbox và review cho các bạn xem em Bumblebee DOX Gold Edition ở bên tay trái của mình, và với sự góp mặt của em DOX truyền thống bên này ha. Thực sự đây là hai cái mô hình mà Three đã làm rất là tốt với hình dạng của MB trong phim Bumblebee. Thực sự nó rất là cưng, và cái phiên bản màu này nè, nó tạo cho mình một cảm giác thực sự là rất là đẹp, rất là xứng đáng ở trong bộ sưu tập nha. Các bạn thấy sao thì hãy cho mình biết dưới phần comment nha. Nếu thích hãy cho mình một like, một share, bấm vào nút chuông và bấm nút subscribe để đừng bỏ qua những video tiếp theo của mình. Và bây giờ nán lại một chút xíu đi ngay phần số in nha. Let's go!